Xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn chế cái bếp than tổ ong để có thể nấu được dầu thải. Dầu thải đây có thể là các cái dầu ăn mà mình rán thì sau đó thừa ra thì đổ đi đấy. Hoặc là dầu nhớt thải ra từ các cái động cơ xe máy, ô tô, máy cày, máy kéo gì đó. Và đặc biệt là rất dễ làm. Trước tiên các bạn chuẩn bị một cái bếp than tổ ong như thế này. Các bạn chuẩn bị một cái ống kẽm như thế này. Mình tận dụng cái ống này có đường kính là 24 và cắt nó ngắn khoảng tầm 35-40 cm gì đấy. Ống này là cái ống để thổi gió vào trong bếp, vừa là cung cấp oxy, vừa là để làm cho gió nó thổi cái hơi dầu quẩn ở trong cái bếp. Và nguyên lý của cái bếp này là nó cháy bằng cái hơi dầu. Đấy, do đó là cái ngọn lửa nó cháy như là bếp ga, nó không có cái mùi dầu đâu các bạn. Bây giờ sẽ bịt một cái đầu ống lại, đầu ống này sẽ nằm trong bếp và cái đầu ống này mình sẽ khoan các cái lỗ nhỏ ở xung quanh để tạo ra cái áp lực khí. Để bịt được đầu ống thì các bạn có thể dùng cái phương pháp hàn, ví dụ làm một miếng thép hàn bịt cái đầu lại, nhưng mà nếu mà hàn thì mình sẽ phải khoan một cái lỗ ở cái đầu đó. Còn tình huống mình đang làm đây thì mình sẽ không dùng phương pháp hàn, mà là sang sẵn máy cắt, là mình đánh dấu từ đỉnh của cái ống xuống khoảng tầm 2 cm. Sau đó chia đều cái đầu ống thành 4 phần, cắt thành 4 cái góc nhọn, dùng búa đập cụp nó vào, thế là xong. Cái khe hở ở các cái vết cắt đấy, nó sẽ là cái khe hở để cho nó thông gió ra và mình cũng không cần phải khoan ở cái đầu đó nữa. Đây là kết quả sau khi cắt vát 4 góc nhọn. Bây giờ chỉ cần dùng búa gõ trụm 4 cái góc nhọn đó vào bên trong là bịt được đầu ống. Phải tìm một cái điểm tựa nó vững chắc thì mới gõ cụp nó vào được các bạn. Ai ngờ thép nó cứng thế. Và đây là kết quả của cái đầu thép đã được bịt. Để khoan lỗ gió thì các bạn nên đánh dấu làm sao để cho các cái lỗ gió nó phải nằm gọn ở bên trong cái hộp sữa. Ở đây là mình đánh dấu 4 hàng lỗ, mỗi hàng lỗ khoảng tầm 3-4 lỗ thôi. Kết quả sau khi khoan nó sẽ như thế này. Trong lòng bếp sẽ sử dụng một cái vỏ hộp sữa. Chúng ta sẽ đo từ dưới đáy của cái vỏ hộp sữa lên khoảng tầm 5-6 cm ấy. Đánh dấu cái vị trí đấy. Sau đó mình sẽ khoan một cái lỗ bằng cái ống dẫn gió. Mục đích là để nhét cái ống dẫn gió vào trong. Nếu mà có cái mũi khoan khoét, có đường kính phù hợp với lỗ thì mình chỉ khoan một nhát là xong. Nhưng mà ở đây mình không có nên là phải vẽ một cái hình tròn, sau đó dùng mũi khoan nhỏ khoan lần lượt xung quanh cái vòng tròn đó. Bước tiếp theo là chúng ta sẽ khoan một cái lỗ xuyên qua bếp để luồn ống dẫn gió. Lỗ này phải đảm bảo trùng với cả cái lỗ ở bên trên thân cái ống lon sữa. Sau khi đánh dấu xong thì mình cũng vẫn dùng cái phương pháp khoan nhiều lỗ nhỏ để tạo ra một cái hình tròn. Khoan trên thân bếp thì nó cũng không có gì khó khăn lắm, bởi vì cái vỏ bếp thì nó cũng là cái tôn mỏng. Bên trong thì toàn bằng những cái lớp mà giống như kiểu cách nhiệt ấy. Và họ chát một cái lớp đất ở bên trong. Xem trên video các bạn có thể thấy là sau khi mình lấy được cái miếng thép ra thành cái lỗ một cái là có thể nhét luôn ống vào bên trong rất là nhẹ nhàng luôn. Bây giờ lắp đặt bếp rất là đơn giản. Chỉ cần xoay hai cái lỗ trùng với nhau làm sao để nhét được cái ống dẫn gió vào bên trong. Như vậy là được. Khi lắp ống dẫn gió vào thì không nên lắp sâu vào hết cỡ, để có một cái khe hở để cho gió nó thổi ở từ cái đầu ống ra để tạo ra một cái luồng không khí nó quẩn ở bên trong đó. Làm được đến phần này chỉ cần thêm một cái quạt nữa là bếp có thể hoạt động được rồi các bạn nhé.
Để hoàn thiện thì vẫn có phải làm thêm cái hệ thống dẫn dầu và cái giá đỡ, chứ ai lại để mấy viên gạch như thế kia. Bây giờ mình sẽ thử bằng một cái ít dầu thừa trước đã. Xong các bước tiếp theo là mình sẽ hoàn thiện sau. Dầu mình đang đốt đây là dầu ăn thừa các bạn nhé. Nên là ngọn lửa của cái dầu ăn này nó sẽ đỏ hơn ngọn lửa của cái dầu thải, dầu luyên. Thiết kế giá đỡ ở đây thì nó không cần phải độ chính xác như thế nào cả. Nên do đó các bạn tùy theo cái vị trí lắp đặt của mình để có thể thiết kế. Tiêu chí nó rất là đơn giản. Một là kê được cái quạt theo chiều ngang. Hai là có thể treo được cái bình để chứa dầu. Bình chứa dầu này yêu cầu là cao hơn cái bếp để làm cho dầu nó chảy xuống dưới bếp được là được. Vì vậy phần này nếu mà các bạn không tự hàn lấy được thì cũng có thể là thuê thợ để làm, hoặc là có thể là dùng một cái vật dụng nào đó thay thế phù hợp là được. Hộp đựng dầu mình cắt ra từ một cái chai dầu ăn, khoan lỗ và lắp vào đó một cái van. Van này được nối tiếp qua một ống kim loại để dẫn dầu vào trong bếp. Với bếp này khi mà các bạn muốn nấu than thì rất là đơn giản, chỉ việc tháo ống dẫn khí này, tháo cái hộp sữa này, tháo hệ thống dẫn dầu ra, sau đó đặt viên than vào, nấu như bếp than bình thường. Nếu các bạn thấy video này hay hữu ích thì hãy đăng ký kênh, bấm thích để mình có thêm động lực làm những video tiếp theo. Mình xin dừng video này tại đây. Cảm ơn các bạn đã chú ý theo dõi.